Từng dòng tin nhắn kia trên đây thấy người cười và được cùng em bước tiếp hết cuộc đời, vì anh đã say đắm trong nghẹn ngào từ bao lâu rồi. Ngọt ngào hương thơm như tình yêu của đôi ta, khi nắng mang mai ươm đầy xô màng đêm giữa phong ba, bồng bềnh tựa vào lăng mây. Ôi từng giây đã trôi xa, chỉ tư dối bời nặng ơi nhớ thương.